bão giông phong ba ta đi, có chi ngăn được. Vượt sông dài, vượt biển sâu, vượt khó khăn trong gai ta đi, đâu ngại ngần chi. 30 năm kể từ ngày thành lập, với một dòng máu nóng, một tấm lòng trong sáng, một tâm hồn thênh thang rộng mở, cùng với những ước mơ và hoài bão cao đẹp, các thành viên tập đoàn xây dựng hòa bình đã đồng lòng vượt qua mọi trở lực, mọi gian nan thử thách với những bước đi mạnh dạn, hiên ngang trên hành trình chinh phục đỉnh cao. Để hôm nay, Hòa Bình tự hào là một doanh nghiệp xây dựng hàng đầu của Việt Nam, một thương hiệu có tầm vóc quốc gia, được bạn bè quốc tế nể trọng. Hòa Bình đang bằng tất cả nỗ lực và quyết tâm biến ước mơ cháy bỏng cùng niềm tin vững chắc, đưa thương hiệu Hòa Bình trở thành niềm tự hào của ngành xây dựng Việt Nam trên trường quốc tế. Khởi nghiệp đúng vào thời kỳ đất nước đổi mới, trong điều kiện thiếu thốn và lạc hậu. Bằng những nỗ lực phi thường, Hòa Bình đã nhanh chóng trưởng thành và đến nay đã đóng góp hơn 350 công trình trên khắp cả nước. Ẩn hiện trên những dãy núi ngút ngàn, những cánh đồng mênh mông, những dòng sông êm ả, những bờ biển thơ mộng, là những làng xã hiền hòa, những thành phố nhộn nhịp đang từng ngày từng giờ mọc lên những công trình hiện đại. Thật tự hào khi non sông gấm vóc Việt Nam trở nên rạng ngời hơn bởi màu xanh tươi thắm của Hòa Bình. Yêu lao động, trọng nghĩa tình. Trên hành trình chinh phục đỉnh cao, Hòa Bình còn in dấu những bước chân thiện nguyện, trái tim ấm nồng của mình trên mọi nẻo đường đất nước. Không chỉ là trách nhiệm đối với xã hội, cộng đồng, mà từ lâu, công tác thiện nguyện đã được thực hiện từ tình yêu thiên nhiên, yêu sự sống, từ lòng nhân ái của những con người thấm nhuần văn hóa Hòa Bình. Như biết bao người con đất Việt, người Hòa Bình ý thức rất rõ nỗi đau, nỗi nhục của nghèo nàn lạc hậu và luôn khát khao góp phần thay đổi cho cuộc sống tươi đẹp hơn. Không chỉ biết ước mơ, hy vọng, bằng ý chí và nghị lực kiên cường, bằng trái tim đầy nhiệt huyết, bằng những hành động thiết thực, Hòa Bình đã và đang từng ngày từng giờ tích cực cống hiến để biến những ước mơ, hy vọng đó thành hiện thực. Trên hành trình mà Hòa Bình đã đi qua, phía sau những đỉnh cao mà Hòa Bình đã chinh phục, có một giá trị nền tảng luôn song hành, đó là văn hóa doanh nghiệp đầy tính nhân văn và được đúc kết trong tuyên ngôn giá trị. Ánh sáng chân lý chứa chan trong tuyên ngôn giá trị đã hun đúc nên ý chí phấn đấu, ngọn lửa nhiệt tình, tinh thần lạc quan, thái độ tích cực trong mỗi thành viên, thôi thúc mọi thành viên Hòa Bình tiếp tục nỗ lực và quyết tâm chinh phục những đỉnh cao mới. Những giá trị mà Hòa Bình đã xây dựng không chỉ là niềm tự hào của cán bộ công nhân viên, mà còn là chữ tín, là niềm tin của Hòa Bình đã giữ trọn với khách hàng và đối tác của mình. Trong suốt 30 năm qua, Hòa Bình không đơn độc mà luôn có những người bạn đồng hành cùng vượt qua bao nhiêu gian khó trên hành trình đầy chông gai thử thách. Họ là những người bạn, những khách hàng và đối tác của Hòa Bình, những người đã góp phần làm nên thành tựu của Hòa Bình ngày hôm nay. Chân trời xa đang mở rộng để Hòa Bình viết tiếp những trang sử mới rạng ngời, trở thành một tập đoàn kinh tế uy tín, hùng mạnh và đẳng cấp quốc tế, góp phần nâng cao niềm tự hào và giá trị thương hiệu Việt Nam trên toàn cầu. Các thành viên Hòa Bình
đang hừng hực khí thế ra trận, đồng lòng tiến bước, không gì có thể cản ngăn nổi trên hành trình chinh phục những đỉnh cao mới. Với câu ca vang rền đầy niềm tin, niềm tự hào, cùng nghĩ suy, cùng khắc ghi, cùng bước đi qua bao gian nguy vì một giá trị, cùng ước ao, cùng khát khao, cùng bước đi qua bao gian lao cho đầu ngước cao. Ước mơ hòa bình hiện diện khắp nơi trên thế giới càng thôi thúc ngọn lửa nhiệt huyết bùng cháy trong tim. Những bước chân hăng hái thêm mạnh dạn đi tới, hòa bình tự nguyện sẽ là nhân tố tích cực, là ngọn đuốc rạng ngời làm tỏa sáng cho đất nước và con người Việt Nam, đem đến bình an, hạnh phúc và nguồn sống tràn đầy cho muôn loài, góp phần giữ mãi màu xanh thắm tươi cho trái đất. Ta hăng hái bước tới với trái tim thiết tha yêu đời và với giấc mơ tuyệt vời, một Việt Nam sẽ muôn đời đẹp tươi, một thế giới có muôn người được vui, và ta ước mơ một trái đất luôn xanh ngời. Những giai điệu ấy sẽ mãi mãi vang vọng và thôi thúc chúng ta bước tới.